Ngày 31 tháng 3, Reuters đưa tin Trung Quốc đã điều 9 máy bay áp sát Đài Loan ngay sau khi Tổng thống Đài Loan Thái Anh Văn ghé thăm Mỹ. 9 máy bay chiến đấu đã vượt qua đường trung tuyến trên eo biển Đài Loan, ranh giới không chính thức giữa hòn đảo và đại lục. Các máy bay này đã tiến hành các hoạt động tuần tra và diễn tập sẵn sàng chiến đấu. Đây được xem là động thái răn đe của Bắc Kinh trước thềm cuộc gặp giữa nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn và Chủ tịch Hạ viện Mỹ Kevin McCarthy. New York và Los Angeles sẽ là hai điểm quá cảnh của bà Thái trong chuyến thăm kéo dài 10 ngày tới Guatemala và Belize. Dự kiến trước khi trở về Đài Loan vào đầu tháng 4, bà Thái Anh Văn sẽ có cuộc gặp với Chủ tịch Hạ viện Kevin McCarthy tại thành phố Los Angeles.